như tôi, mỗi khi tháng 11 ùa về, lại nhớ trường, nhớ lớp, nhớ thầy cô, nhớ cả một bầu trời thanh xuân đầy nắng. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm. Kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn. Để rồi mai chia xa, lòng chợt dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nơi thầy cô mình vẫn ở đó, miệt mài với những chuyến đò. Những bỡ ngỡ của ngày đầu đến lớp, bạn mới, thầy cô mới, môi trường mới. Những bỡ ngỡ ấy đều được xóa tan bởi nơi đây luôn mang cho chúng ta một cảm giác gần gũi thân thương. Nhớ lắm những lời giới thiệu vụng về, ngô nghê của các chàng trai, cô gái và cả ánh mắt khiến mình xuyến xao. Những ngày tháng bận rộn với bài vở, với những cuộc thi học sinh giỏi các cấp, nhưng vẫn có những khoảng lặng để ngắm những vòm cây, những khoảng sân đầy nắng và cả ghé nhìn bạn lớp bên mỗi giờ ra chơi. Những ngày tháng ngập tràn con chữ, với sách vở, với những cuộc thi khảo sát, với những lựa chọn trường đại học cho mình, bao áp lực xung quanh, đứa nào cũng vùi đầu vào sách vở. Thầy cô lúc nào cũng ân cần động viên, chỉ lo lũ học trò lăn ra ốm. Tất cả đều cuốn vào những cuộc thi. Thời gian trôi nhanh, những nụ cười, những giọt nước mắt, cả những trang lưu bút trao vội ngày chia tay. Bạn bè ơi, vang đâu đây còn giọng nói tiếng cười. Từng góc nhỏ thân thương, nơi xả stress sau những giờ học chính khóa. Từ mái trường này, bao thế hệ học sinh đã tung cánh bay cao, tất cả đều trở thành kỷ niệm, những kỷ niệm ngọt ngào, tạo nên một thanh xuân đầy nắng.